kính chúc ông bà, cha mẹ năm mới vui vẻ và nhiều sức khỏe. May God continue to bless grandparents and parents with good health. Con xin kính chúc những chú cầu gì ta cứ việc gì được hóa cách. May God bless all aunts and uncles filled with happiness and success. May God continue to bless our pastor, church leaders, and teachers with abundant health. May God continue to pour down His blessings to everyone in 2016. Kính chúc ông bà, cha mẹ năm mới vui vẻ và nhiều sức khỏe. May God continue to bless grandparents and parents with good health. Con xin kính chúc những chú cô dì bác cứ việc gì đều có kết quả. May God bless all aunts and uncles filled with happiness and success. Con xin kính chúc mọi sự phát đạt hạnh phúc và luôn được Chúa ban tặng. God continue to bless our pastor, church leaders, and teachers with abundant health.